Cặp đôi Hàn Quốc bị sốc văn hóa ngược ở Sapa, chúng tôi không tin đây là Việt Nam, cảnh đẹp hơn cả Thụy Sĩ. Nếu bạn từng nghĩ rằng du lịch Việt Nam chỉ xoay quanh bãi biển trong xanh, phố cổ Rêu Phong hay những gánh hàng rong bán đồ ăn đường phố siêu rẻ, thì video này có thể sẽ khiến bạn phải xem lại toàn bộ định kiến đó. Mới đây, một cặp đôi Hàn Quốc đã đăng tải video YouTube với tiêu đề "Chúng tôi đã khám phá được nơi nghỉ dưỡng tuyệt vời tại Sapa, nơi được mệnh danh là Thụy Sĩ của Việt Nam." Tưởng đâu chỉ là một vlog trải nghiệm thông thường, nhưng không, đây thực sự là một cú sốc văn hóa ngược. Thay vì cảnh nghèo, khung cảnh rối rắm hay dịch vụ kém như một vài du khách quốc tế từng than phiền, cặp đôi này lại bị choáng ngợp bởi sự sang trọng, yên bình và khung cảnh hùng vĩ đến mức phải thốt lên, "Chúng tôi không tin đây là Việt Nam, cảnh đẹp hơn cả Thụy Sĩ." Một lời khen không hề nhẹ, nhưng lại hoàn toàn có cơ sở. Và trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng phân tích vì sao Topaz Eco Lodge, khu nghỉ dưỡng nằm ẩn mình giữa mây trời Sapa, lại khiến cả những du khách Hàn Quốc sành điệu phải thay đổi cách nhìn về Việt Nam đến vậy. Câu chuyện bắt đầu ngay tại trung tâm thị trấn Sapa, nơi cặp đôi Hàn Quốc đứng chờ xe đưa đón miễn phí của Topaz Eco Lodge. Các bạn biết không, khu nghỉ dưỡng này nằm cách trung tâm Sapa khoảng 18 km, gần ranh giới vườn quốc gia Hoàng Liên, một trong những khu bảo tồn thiên nhiên đẹp nhất Việt Nam. Để đến được đây, họ phải đi một chuyến xe khoảng 45 phút, băng qua những con đường uốn lượn giữa núi rừng. Nghe thì có vẻ xa, nhưng đừng lo, Topaz Eco Lodge cung cấp dịch vụ xe đưa đón miễn phí xuất phát từ thị trấn Sapa vào 2 khung giờ, 10 giờ sáng và 1 giờ 15 phút chiều. Cặp đôi này siêu thông minh, họ chọn chuyến 10 giờ sáng để tranh thủ check-in sớm, hy vọng được vào phòng trước giờ quy định. Và đúng như dự đoán, họ đã được tọa nguyện. Trên đường đi, cặp đôi không thể rời mắt khỏi cảnh sắc bên ngoài cửa sổ. Những dãy núi chập trùng ẩn hiện trong làn sương mỏng, những thửa ruộng bậc thang xanh mướt trải dài bất tận, và cái không khí se lạnh đặc trưng của Sapa khiến họ phải thốt lên, "Trời ơi, nhiệt độ xuống 1 độ C vào buổi sáng luôn á. Đây là Việt Nam thật sao? Cứ như đang ở châu Âu ấy." Khi xe đến nơi, họ bước vào khu vực lễ tân của Topaz Eco Lodge và lập tức bị hạ gục bởi khung cảnh trước mắt. Chỉ cần nhìn qua những ô cửa sổ lớn ở lễ tân, cả một bức tranh núi non hùng vĩ hiện ra, với những dãy núi xanh thẳm hòa quyện cùng mây trời. "Cái view này có thật không? Tôi cứ tưởng đang ở trong phim Hollywood", họ hét lên. Nhưng bất ngờ chưa dừng lại ở đó. Vì phòng của họ nằm ở một khu vực khác, họ được đưa đi bằng xe buggy, một loại xe điện nhỏ xinh, chạy qua những con đường mòn uốn lượn giữa rừng núi. Cứ như đang lạc vào một ngôi làng cổ tích giữa lưng chừng trời. Cặp đôi mô tả, không giấu được sự phấn khích. Chỉ mới bắt đầu thôi mà họ đã cảm thấy Topaz Eco Lodge không phải là một nơi nghỉ dưỡng thông thường, mà là một trải nghiệm hoàn toàn khác biệt. Khám phá Topaz Eco Lodge, thiên đường xanh giữa lòng Sapa. Topaz Eco Lodge không chỉ là một khu nghỉ dưỡng, mà còn là biểu tượng của sự thân thiện với môi trường, một triết lý khiến cặp đôi Hàn Quốc phải trầm trồ. Theo trang web chính thức của khu nghỉ dưỡng, Topaz Eco Lodge được công nhận là một trong những khách sạn tốt nhất thế giới về bảo vệ môi trường. Từ vật liệu xây dựng, cách vận hành, đến các hoạt động hàng ngày, tất cả đều được thiết kế để giảm thiểu tác động lên thiên nhiên. Ở đây, mọi thứ đều toát lên tinh thần xanh, từ nông trại tự cung tự cấp đến cách họ sử dụng năng lượng. Đúng là đẳng cấp quốc tế, cặp đôi nhận xét. Khu nghỉ dưỡng được chia thành 2 khu vực chính, và cặp đôi đã dẫn chúng ta đi khám phá từng ngóc ngách với sự hào hứng không ngừng. Hãy cùng mình điểm qua nhé! Khu vực 1, trung tâm của sự thư giãn và sang trọng. Ngay gần khu vực lễ tân là những tiện ích đầu tiên mà cặp đôi khám phá, và mỗi nơi đều khiến họ phải oa liên tục. Rise Spa, đây là nơi cung cấp dịch vụ massage và các liệu pháp chăm sóc sức khỏe, với không gian được thiết kế siêu sang trọng, hòa quyện với thiên nhiên. Tuy nhiên, cặp đôi nhận xét rằng giá cả ở đây hơi chát so với mặt bằng chung ở Việt Nam. Spa này đúng kiểu giá resort 5 sao luôn, chắc phải để dành tiền mới dám thử, họ đùa. Vì thế, họ quyết định bỏ qua spa để tập trung vào các trải nghiệm khác, nhưng vẫn không quên khen ngợi không gian đẹp mê hồn của Rise Spa. Nhà hàng 360 độ, đây là điểm nhấn mà cặp đôi cực kỳ mong chờ. Nhà hàng này có tầm nhìn toàn cảnh núi non Sapa, với những ô cửa sổ lớn cho phép bạn vừa ăn vừa ngắm cảnh. Tưởng tượng ngồi đây, nhâm nhi cà phê, nhìn núi mây trôi, đúng là thiên đường, họ nói. Cặp đôi dự định sẽ ăn sáng tại đây vào ngày hôm sau, và chỉ mới nghe thôi đã thấy đỉnh của chóp rồi. Hồ bơi nước nóng, một trong những điểm khiến cặp đôi phát cuồng chính là hồ bơi nước nóng hoạt động quanh năm. Hồ bơi được thiết kế hòa quyện với các bungalow xung quanh, tạo cảm giác như bạn đang bơi giữa một bức tranh thiên nhiên. Nhìn cái hồ này, tôi chỉ muốn nhảy xuống ngay lập tức, họ nói, nhưng vẫn kiềm chế để quay video cho đẹp. Hồ bơi có 2 khu, một dành cho trẻ em và một dành cho người lớn,
với nước ấm áp lý tưởng trong cái lạnh của Sapa. Khu nông trại bí mật, cặp đôi phát hiện ra rằng khu nghỉ dưỡng có một nông trại nhỏ, nơi trồng các loại rau củ như cà rốt, dưa leo để cung cấp thực phẩm tươi sạch cho nhà hàng. Ủa, rau củ ở đây tự trồng luôn hả? Đúng là từ nông trại đến bàn ăn, họ ngạc nhiên. Tuy nhiên, khu nông trại nằm hơi khuất nên họ phải đi một đoạn mới tìm thấy. Không gian thư giãn lý tưởng, gần hồ bơi là những chiếc ghế gỗ được đặt ở vị trí hoàn hảo để ngắm cảnh núi non. Chỉ cần ngồi đây, hít thở không khí trong lành, nhìn xa xa là thấy đời bỗng hóa thành thơ, cặp đôi mô tả. Họ còn nói rằng không khí ở đây trong veo, hít một hơi là thấy trừ được cả bệnh viêm mũi luôn. Khu vực 2, thiên đường bungalow giữa núi rừng. Sau khi khám phá khu vực lễ tân, cặp đôi di chuyển đến khu vực thứ 2, nơi có các bungalow, nhà gỗ, nằm rải rác giữa thiên nhiên. Đây là nơi họ sẽ nghỉ ngơi trong suốt chuyến đi và mỗi bước đi đều mang đến một bất ngờ mới. Sân chơi và khu nông trại, trên đường đi, họ bắt gặp một sân chơi nhỏ với xích đu, cầu trượt và cả một khu vực trồng rau củ. Cứ như đang lạc vào một ngôi làng nhỏ giữa núi rừng, họ nhận xét. Những luống rau xanh mướt được sử dụng trực tiếp cho nhà hàng, thể hiện rõ triết lý từ nông trại đến bàn ăn của Topaz Eco Lodge. Tôi thấy cà rốt, dưa leo, chắc mai ăn salad ở đây là tươi rói luôn, họ hào hứng. Không gian yên bình, điều khiến cặp đôi ấn tượng nhất là khu nghỉ dưỡng rất rộng rãi, không hề đông đúc. Cảm giác như cả thế giới này chỉ có mình thôi, họ nói. Những con đường mòn được thiết kế để đi dạo, ngắm cảnh, khiến họ cảm thấy như đang sống chậm lại giữa thiên nhiên. Ở đây không ồn ào, không khói bụi, đúng kiểu chạy trốn phố thị, họ chia sẻ. Gặp gỡ bất ngờ, trong lúc đi dạo, cặp đôi còn bắt gặp một chú dê đen siêu đáng yêu. Ủa, đây là dê ở resort luôn hả? Cute xỉu, họ đùa vui, làm không khí video thêm phần sinh động. Họ còn cố gọi chú dê nhưng bị phớt lờ một cách phũ phàng, khiến cả hai cười nghiêng ngả. Trải nghiệm phòng nghỉ, một góc thiên đường giữa núi rừng. Sau khi khám phá khu vực chung, cặp đôi được đưa đến phòng nghỉ của họ, loại Premium Executive Room, hạng phòng rẻ nhất tại Topaz Eco Lodge nhưng vẫn siêu xịn mịn. Phòng có diện tích khoảng 28 đến 30 m², được thiết kế dành cho hai người với đầy đủ tiện nghi. Tầm nhìn đẹp mê hồn, ngay trước giường là một bàn nhỏ và hai chiếc ghế đặt cạnh cửa sổ lớn, nơi bạn có thể ngồi đọc sách, nhâm nhi cà phê và ngắm cảnh núi non. View này đúng là triệu đô. Ngồi đây cả ngày cũng không chán, cặp đôi thốt lên. Họ còn nói rằng chỉ cần mở cửa sổ là cả một bức tranh thiên nhiên hiện ra, với mây trời và núi non hòa quyện. Nội thất tự nhiên, phòng sử dụng đá granite và gỗ tự nhiên, tạo cảm giác mộc mạc nhưng không kém phần tinh tế. Cứ như đang ở trong một ngôi nhà cổ tích giữa rừng, họ mô tả. Những chi tiết như bức tường đá hay sàn gỗ khiến căn phòng vừa ấm cúng vừa sang trọng. Giường và sofa thoải mái, phòng có một giường đôi lớn và hai ghế sofa đơn, lý tưởng để thư giãn hay chill cùng bạn bè. Cặp đôi thử ngồi lên giường và nhận xét, giường này êm quá, ngủ một giấc là hết mệt liền. Còn sofa này đúng kiểu để ngồi kể chuyện phiếm cả đêm. Tiện ích chu đáo, phòng có giá treo đồ, ô, két an toàn và đặc biệt là một chiếc đèn lồng siêu xinh. Sapa hay có sương mù, nên đèn lồng này đúng là cứu tinh khi đi dạo buổi tối, họ nói. Ngoài ra, còn có máy pha cà phê, ấm đun nước và các loại trà miễn phí. Mấy gói trà này thơm lắm, đúng chuẩn để nhâm nhi buổi sáng, họ hào hứng. Mini bar thân thiện với môi trường, thay vì tủ lạnh, phòng sử dụng hộp đá để giữ đồ uống mát, đúng chuẩn xanh của Topaz Eco Lodge. Không có tủ lạnh mà vẫn giữ được đồ uống mát lạnh, đúng là sáng tạo, cặp đôi khen ngợi. Phòng tắm sang trọng, phòng tắm sạch sẽ, ấm áp, với cửa sổ mở ra một sân hiên ngoài trời. Tắm mà ngắm núi, đúng là trải nghiệm có một không hai, họ nói. Sân hiên này là nơi lý tưởng để đứng ngắm bình minh hoặc hoàng hôn, với cảnh núi non bao quanh đẹp đến nao lòng. Cặp đôi còn tiết lộ giá phòng, khoảng 5 triệu Việt Nam đồng cho một đêm bao gồm bữa sáng cho hai người. Hơi đắt so với mặt bằng Việt Nam, nhưng với view và trải nghiệm thế này thì đáng đồng tiền bát gạo. Họ nhận xét, đặc biệt, Wi-Fi ở đây cực kỳ ổn, khiến họ càng thêm hài lòng. Wi-Fi mạnh thế này, cắp ảnh Instagram thoải mái luôn, họ đùa. Hồ bơi nước nóng, lạc vào chuyện cổ tích. Một trong những điểm nhấn lớn nhất của Topaz Eco Lodge chính là hồ bơi nước nóng hoạt động quanh năm. Cặp đôi không kìm được sự phấn khích khi đứng trước hồ bơi, được bao quanh bởi những bungalow xinh xắn và cảnh núi non hùng vĩ. Nhìn cái hồ này, tôi tưởng mình đang ở châu Âu, họ nói. Hồ bơi được chia thành hai khu, một dành cho trẻ em và một dành cho người lớn, với nước ấm áp lý tưởng trong cái lạnh của Sapa.
Điều tuyệt vời nhất là hồ bơi gần như không có ai, tạo cảm giác như họ bao nguyên cả hồ. Tôi xem ảnh trên mạng cả trăm lần rồi, nhưng thực tế còn đẹp hơn gấp vạn, cặp đôi chia sẻ. Họ còn đùa rằng chắc hẳn Mark Zuckerberg cũng đã bơi ở đây khi đến nghỉ dưỡng. Nếu ông ấy bơi ở đây, chắc cũng phải thốt lên, oa, đỉnh quá, họ cười lớn. Dù thời tiết Sapa khá lạnh, hồ nước nóng khiến họ không thể cưỡng lại. Nước ấm lắm, nhảy xuống là sướng liền, họ hét lên khi ngâm mình trong hồ. Cảnh tượng họ bơi giữa làn nước xanh, với núi non và mây trời bao quanh, đúng là đẹp như một bộ phim Hollywood. Cứ như đang bơi trong một bức tranh, đẹp không có thật, họ mô tả. Khi hoàng hôn buông xuống, Topaz Eco Lodge mang đến một trải nghiệm siêu lãng mạn, sundown cốc tài. Từ giờ chiều, khu nghỉ dưỡng cung cấp cốc tai hoặc đồ uống miễn phí cho khách. Cặp đôi chọn sô-cô-la nóng để làm ấm cơ thể trong cái lạnh của Sapa. Uống sô-cô-la nóng, ngắm núi, đúng là thiên đường, họ nói. Họ còn nhận xét rằng sô-cô-la nóng ở đây ngọt đậm, đúng kiểu uống một ngụm là ấm cả tâm hồn. Đặc biệt, trong lúc nhâm nhi đồ uống, họ nghe thấy tiếng sáo vang lên từ đâu đó. Hóa ra là một người dân địa phương đang chơi sáo, tạo nên một không gian đậm chất văn hóa Tây Bắc. Tiếng sáo này làm tôi nổi da gà luôn, cặp đôi chia sẻ. Họ còn bắt gặp một người thổi sáo khác gần đó và không kìm được mà quay lại để ghi lại khoảnh khắc này. Âm nhạc dân tộc ở đây đúng là điểm nhấn, khiến cả không gian như sống động hơn, họ nói. Sau đó, họ di chuyển đến Steelhouse Restaurant, một nhà hàng chuyên món Việt Nam nhưng lại nổi tiếng với hamburger. Ủa, nhà hàng Việt Nam mà hamburger ngon thế này hả? Họ ngạc nhiên. Hamburger ở đây được làm từ thịt bò nướng vừa chín, với bánh mì thơm lừng và khoai tây chiên kiểu mũm mĩm mà cặp đôi rất thích. Giá cả ở đây hơi cao, nhưng chất lượng thì đỉnh của chóp. Tôi từng ăn nhiều hamburger ở Hàn Quốc, nhưng cái này ngon ngang ngửa luôn, họ nhận xét. Họ còn được phục vụ một đĩa khai vị nhỏ miễn phí, khiến họ càng thêm ấn tượng. Không ngờ ở resort mà đồ ăn chu đáo thế này, họ nói. Buổi tối kết thúc với khoai lang và ngô nướng miễn phí, cùng với việc ngắm sao trời lấp lánh. Nhìn bầu trời đầy sao, tôi cảm giác như đang ở một hành tinh khác, cặp đôi nói, không giấu được sự phấn khích. Họ còn chia sẻ rằng ngồi bên đống lửa, nhâm nhi ngô nướng và ngắm sao là một trải nghiệm mà họ sẽ nhớ mãi. Bữa sáng vào ngày thứ hai, một ngày trọn vẹn. Sáng hôm sau, cặp đôi thức dậy và được chào đón bởi một bình minh đẹp như tranh. Bình minh ở đây đúng là nghệ thuật. Mặt trời ló dạng, mây trôi nhẹ nhàng, nhìn mà muốn khóc luôn, họ mô tả. Họ ăn sáng tại nhà hàng 360 độ, nơi có buffet với các món ăn chất lượng cao, dù không quá đa dạng. Điểm đặc biệt là mỗi người có thể gọi thêm một món trứng và một món Việt Nam như phở hoặc bánh cuốn. Buffet mà chất lượng thế này lại còn được gọi thêm món, đúng là đáng đồng tiền, họ nhận xét. Họ đặc biệt thích món phở bò, với nước dùng thơm lừng và thịt bò mềm tan. Phở ở đây đúng chuẩn Việt Nam, ăn là ghiền, họ nói. Trước khi check out, cặp đôi quyết định thử bơi ở hồ bơi nước lạnh dành cho người lớn ở khu vực tầng dưới. Nước lạnh tê người luôn, nhưng phải thử cho biết, họ đùa vui. Họ còn chơi trò oẳn tù tì để xem ai nhảy xuống trước, tạo nên một khoảnh khắc siêu hài hước. Sau vài phút chịu trận trong nước lạnh, họ nhanh chóng chạy sang jacuzzi nước nóng để thư giãn. Từ địa ngục lên thiên đường trong vòng 5 giây, họ cười lớn. Họ nhận xét rằng hồ bơi nước nóng ở khu vực chính vẫn đẹp hơn, nhưng jacuzzi ở đây lại ấm hơn, rất lý tưởng để chill trong cái lạnh của Sapa. Các bạn thân mến, và như vậy, sau 2 ngày 1 đêm tại Topaz Eco Lodge, cặp đôi Hàn Quốc đã rời Sapa với tâm trạng không thể mãn nguyện hơn. Họ thừa nhận rằng trước khi đến Việt Nam, họ không hề nghĩ rằng một nơi như thế này tồn tại ở Đông Nam Á, chứ chưa nói đến Việt Nam, quốc gia mà trong mắt nhiều người Hàn vẫn gắn liền với hình ảnh của quá khứ, chiến tranh và phát triển đang từng bước. Thế nhưng, những gì họ trải nghiệm tại Sapa, từ cảnh quan như tranh vẽ, khí hậu mát lạnh như Thụy Sĩ, đến chất lượng dịch vụ cao cấp, triết lý xanh và thân thiện với môi trường, tất cả đã đảo lộn hoàn toàn định kiến. Họ gọi đây là kỳ nghỉ dưỡng đỉnh cao nhất trong đời và không ngại chia sẻ rằng Việt Nam đẹp không chỉ ngang bằng mà có phần tinh tế và ấm áp hơn cả châu Âu. Và chúng tôi không ngờ lại tìm thấy điều đó ở Sapa. Câu chuyện của cặp đôi Hàn Quốc này không chỉ là một chuyến du lịch đơn thuần mà còn là một lời nhắc nhở cho tất cả chúng ta, người Việt Nam, về giá trị thật sự của đất nước mình. Một nơi mà nếu biết cách gìn giữ, đầu tư đúng đắn và kể câu chuyện một cách tự hào, thì chính thế giới sẽ phải ngạc nhiên và sốc văn hóa ngược như họ. Bạn nghĩ sao? Liệu Sapa có xứng đáng với danh xưng Thụy Sĩ của Việt Nam? Và liệu Việt Nam còn bao nhiêu viên ngọc ẩn đang chờ được khám phá? Hãy để lại bình luận bên dưới và đừng quên đăng ký kênh để cùng mình khám phá những góc nhìn bất ngờ khác về đất nước tuyệt vời này nhé!